Xin chào tất cả các cháu đã quay trở lại kênh của bà Tân Vlog. Các cháu ơi, đấy, hôm nay bà lại làm clip, bà làm một đĩa nấm kim châm chiên giòn các cháu ạ. Các cháu ơi, cái món ăn này hôm nay rất chi là dân dã và đơn giản nhá. Thì các cháu ơi, bây giờ bà lại giới thiệu các cháu này, món ăn hôm nay này đấy, bà chuẩn bị nấm kim châm này đấy. Đấy, rất ngon này, trứng vịt đây này, các cháu nhìn này, đấy, trứng vịt của bà chuẩn bị đấy. Trắng gần này, đây là bột chiên giòn nữa này các cháu này đấy. Thì các cháu ơi, bây giờ bà còn giới thiệu với các cháu đây nhá. Đây là cái chảo của bà đây, hôm nay chảo mới bà mà chuẩn bị đấy, chảo đen đấy, lại cái bếp đây này các cháu ở đấy, hôm nay bà nấu cái bếp này. Thì các cháu ơi, bây giờ bà sẽ đập trứng ra, bà lấy lòng đỏ nhá. Sau bà tẩm ướp vào nấm nhá. Để sau bà lại tẩm ướp bột chiên giòn, bà cho vào chiên nhá. Xong rồi bà lại mời tất cả các cháu tới đây ăn với bà cho nó vui nhá. Thì các cháu ơi, các cháu xem clip của bà hôm nay thấy hay thì like và chia sẻ video ủng hộ bà nhiều nhá. Để bà có nhiều sức khỏe, bà làm nhiều clip thật hay cho các cháu xem nhá. Nào, các cháu ơi, đấy, thì bây giờ bà thái cái nấm kim châm này ra làm đôi nhá. Đấy, sau bà thấm trứng vào. Này, các cháu nhìn này. Đấy, bà thái đôi ra nhá. Đây, đấy. Đấy. Xía như này cái là ra. Các cháu ơi, đấy, cái món này chắc là nhiều cháu cũng chưa được ăn nhá. Thì hôm nay bà làm cho này đấy. Ui, nấm kim châm chiên xù, chiên giòn, chiên xù đấy, chiên xù đấy. Rồi, bà thái hết rồi. Còn cái này sót đã chưa thái. Đấy. Các cháu ơi, đấy, bà thái xong nấm rồi nhá. Thì bây giờ bà đập trứng vịt ra để lấy lòng. Đây, bà đây. Nào, bà đập trứng vịt, lấy lòng đỏ. Với đấy, đấy, lấy độc lòng đỏ thôi. Đấy. Quý rất chi là hấp dẫn này. Đấy, đập trứng. Bà lấy độc lòng đỏ các cháu ạ. Đấy, lấy cả lòng trắng sau tí rán nó cứ sổ bọt lên các cháu ạ. Nhìn nó không đẹp, nó không ngon. Đấy. Đấy. Ui. Đấy. Các cháu ơi, đấy, bà đập xong trứng rồi nhá. Bây giờ bà đánh đều lên này. Đấy, bà đánh đều lên này. Vàng xôm các cháu ạ. Đấy, các cháu nhìn thấy rất chi là hấp dẫn. Đấy. Rồi. Thì các cháu ơi, bây giờ bà thấm ấy ở trên. Để đây. Nào, bây giờ bà thấm nhá. Thấm. Đấy, bà thấm một chiên giòn này đấy. Thấy chưa? Các cháu nhìn thấy chưa? Đấy. Để đây, một chiếc. Tiếp. Tiếp.
Đây bột chiên giòn đây. Ấy các cháu ơi, các cháu thấy món này nó có lạ không? Đấy rất lạ. Ôi, ai chú tiếp nữa. Đấy, nấm châm chiên. Các cháu ơi, đấy bà vụng lắm, làm những cái món này nó cũng hơi là bị chật vật đấy. Đấy các cháu ạ, còn cái cuối cùng này hết trứng rồi. Đấy, vừa hay hết trứng. Đấy, bà phải bôi rất lên này. Rồi. Lấm kim châm chiên giòn. Đấy. Rồi. Đấy. Các cháu ơi, đấy bếp của bà nó cháy rồi bỏng rồi nhá. Bây giờ bà đặt chảo lên này. Ui, bà đặt chảo lên đấy. Ui. Rồi. Nào bây giờ bà bỏ mỡ vào nhá. Bà bỏ mỡ vào. Ui. Đấy, bà bỏ mỡ, bà để một lát nữa là nó nóng chảo là bà thả nấm kim châm vào và chiên. Các cháu ơi, đấy chảo của bà nó già mỡ rồi nhá. Thì bây giờ bà bỏ nấm kim châm vào nào. Ui. Ui. Thôi bà ăn cho ít một đã. Đợt này được, đợt sau á. Đợt sau đó. Các cháu ơi, bà thả dần dần thôi nhá. Mấy cái vào một thôi. Đấy, các cháu nhìn này. Lộp bộp luôn, rất chi là hấp dẫn. Đấy. Đấy, đây này. Đấy, nhìn như bông hoa đấy. Làm trên ao đấy. Đấy, đẹp thế. Đấy. Dở cái này như thế này. Đấy. Đấy. Các cháu ạ, màu trứng nó vào nó vàng trộm luôn, nhìn ngon thế. Ấy. Nhẹ tay các cháu ạ, nó lát. Ấy. Các cháu ơi, đấy thì bây giờ bà vớt ra nhá, được rồi các cháu ạ. Các cháu ơi, đấy là bà vớt ra đây cho nó dốc nước nhá. Đấy, ngon lắm các cháu ạ, đấy thơm đấy. Rồi, đấy bà phải vớt ra đây cho nó dốc mỡ. Nào, bây giờ bà sẽ bỏ ra cái đĩa đây nhá. Đấy. Ui, thơm lắm các cháu ạ. Rồi. Nào bây giờ bà lại thả tiếp mẻ nữa này. Đây nó hơi có cái bọt. Nào bà thả tiếp mẻ nữa này. Đây. Thấy chưa? Các cháu nhìn thấy chưa? Đấy. Nào. Đấy. Nấm kim châm chiên giòn. Chiên dưới nào. Thấy chưa? Cho lốt bà, cho lốt mẻ rồi nhanh. Các cháu ơi, đấy bây giờ nó có cái vị của trứng nên nó sùi bọt lên các cháu ạ. Nhìn nó bọt nó kín bó rồi.
Các cháu ơi, đấy mẹ này bà lại được rồi nhá. Đây các cháu này, bà vớt lên cái vọt để cho nó dốc mỡ này. Đấy, lâm nó nhiều bọt quá, lấm này nó thấm trứng vào nó lại cho nó nhiều bọt quá. Đấy. Đấy. Ôi, các cháu nhìn chưa? Vàng xốp. Đấy. Và để cho dốc mỡ nhá. Rồi, bắt đầu bà đưa sang đĩa này, các cháu nhìn này. Đấy. Rất chi là hấp dẫn mà thơm thế. Đấy. Đấy các cháu nhìn này. Đấy, đấy thơm thế. Đấy. Rồi. Các cháu ơi, đấy thế là bà đã làm xong, đã chiên xong đĩa nấm kim châm rồi các cháu ở đấy. Vàng xộm rất chi là ngon này các cháu này. Thì bà mời tất cả các cháu tới đây ăn với hai bà cháu nhà bà nhá. Thì đi, bà mời cháu ăn đi. Thì ăn đi. Rồi. Các cháu ơi, đấy, sở thích bà thì chấm bột canh muối ớt với lại hạt chổi nhá. Thế còn cháu gái bà nhá. Chấm ấy. Bà mời các cháu ăn với bà nhá. Ngon lắm các cháu ạ. Thơm lắm. Ngon lắm mọi người ạ. Cái nấm này, nấm kim châm này nó sần sặc luôn. Có mùi thơm của trứng nữa. Bà làm ngon lắm. Ngon lắm các cháu ạ, giòn thơm lắm. Cái mùi trứng, mùi nấm kim châm. Các bạn hãy thử một lần làm cái món này, mình thấy là rất ngon luôn. Ăn giòn sần sật các cháu ạ, ngon lắm. Bà chấm với hạt sổi. Ngon. Cháu ăn mạnh em. Nấm giòn tan luôn các bạn. Làm cái món này rất đơn giản các cháu ạ. Đấy, rất chi là đơn giản mà ăn ngon á. Đây nấm này con tưởng là nấm này người ta chỉ nấu lẩu thôi ấy, mà lại còn chiên được. Đây là lần đầu tiên được ăn cái món nấm kim châm chiên bạn. Yeah, lần đầu cháu mới được ăn à? Vâng. Bà đã ăn nhiều lần rồi. Thế giòn lắm các cháu ạ. Lần đầu tiên ăn vị lạ lạ ngon ngon. Thơm. Nấm này sần sật luôn. Nhà đâu kêu đến đấy bà. Đấy. Bà chấm với hạt sổi đấy các cháu ạ. Ngon lắm các cháu ạ. Mình chấm với tương ớt, còn bà chấm với hạt sổi. Cho ăn mạnh lên. Ngon các bạn. Ngon lắm. Bán mạnh lên.
Các cháu ơi, các cháu cũng cứ thử lâu cái món này, làm cái món ăn như bà làm này ngon lắm các cháu ạ. Đấy, lấm bà chiên như thế nhưng mà ăn nó cứ giòn kháy, thơm lắm. Rất thơm luôn. Được. Thơm thế. Tí nữa về bà cho con công thức để mai con làm bà nhé. Bà anh mạnh lên bà ơi. Từ nãy giờ bà con mì ăn sắp hết đấy. Còn một miếng nữa. Các cháu ơi, đấy cái món lấm kim châm phải ngon lắm các cháu ạ. Các cháu ơi, đấy thế là ngon quá. Thế là hai bà cháu nhà bà ăn hết một đĩa vừa vừa rồi. Thì các cháu ơi, bây giờ có khả năng là bà lại dừng clip tại đây thôi nhá. Thì các cháu xem clip của bà hôm nay thấy hay thì like và chia sẻ video ủng hộ bà nhá. Thì bây giờ bà chào các cháu nhá. Chào mọi người nhá.